Cách làm dưa giá giòn, giữ được lâu cho ngày Tết. Dưa giá, một loại dưa món ăn kèm thịt kho tàu để chống ngán không thể thiếu trong ngày Tết. Để làm dưa giá giòn ngon không hề khó. Do đó, thay vì phải mua dưa giá ở tiệm hay ở chợ, siêu thị, thì bạn có thể tự làm dưa giá giòn ngon, để được lâu tại nhà, ăn kèm bánh tét, thịt luộc hay thịt kho sẽ rất tuyệt đấy. Nhanh tay làm món dưa giá để dùng trong những ngày Tết đến nhẹ mèo. Chọn nguyên liệu làm dưa giá được ngon, chất lượng. Cách chọn giá đỗ tươi. Để làm dưa giá ngon thì bạn nên chọn những cọng giá có chiều dài khoảng từ 5 đến 6 cm. Giá đỗ sạch thường chỉ dài bằng 1/2 giá đỗ đã được ngâm hóa chất. Đồng thời, chỉ nên chọn giá đỗ có rễ dài, ốm và nhiều. Bên cạnh đó, bạn cũng nên lựa chọn giá đỗ không quá mập, kích thước không đều nhau. Không nên chọn những cọng giá mập mạp, to bự vì đó là giá đỗ đã được ngâm hóa chất. Với giá đỗ ngon sẽ có màu sắc ngà ngà, trắng nhạt hoặc trắng sữa, bạn nên chọn những loại này. Cách chọn cà rốt. Nên chọn củ cà rốt còn cứng, màu sáng đẹp, thẳng và trơn láng sẽ làm dưa giá chất lượng hơn. Nếu mua cà rốt còn cuốn lá thì chọn những củ có cuống còn tươi. Chọn cà rốt nhỏ vừa sẽ ngon hơn củ lớn, vì cà rốt lớn thường cọ nhiều xơ, ăn không ngon. Cách chọn hẹ. Khi mua hẹ, bạn chọn các bó có lá tươi, không bị héo, dập, bẻ thử thấy lá giòn là còn non không bị dài nhiều xơ sẽ làm dưa giá không ngon. Với giấm để làm dưa giá, bạn nên dùng giấm nuôi thay giấm gạo nha. Vì như vậy sẽ làm tăng độ ngon hơn, đồng thời sau một thời gian nước dưa giá không bị đục và vẫn trong. Ngoài những nguyên liệu chủ yếu trên, bạn có thể cho thêm cải chua, củ kiệu và mít non vào nha, để làm được món dưa giá hấp dẫn, giòn giòn. Cần những nguyên liệu sau: 300g giá đỗ, 1 củ cà rốt, 50g hẹ, 1/3 muỗng muối, 1 muỗng đường trắng, 1 muỗng giấm, 2 trái ớt, 1 củ tỏi. Cách làm dưa giá. Bước 1. Nhặt bỏ rễ và vỏ đậu gái đỗ còn sót lại rồi đem rửa sạch. Bào vỏ cà rốt, rửa sạch với nước rồi đem thái sợi nhỏ vừa ăn. Bạn không nên cắt nhỏ cà rốt rồi mới đem rửa vì như vậy sẽ làm thất thoát các chất dinh dưỡng khiến cà rốt không còn giòn ngon. Cắt gốc hẹ, nhặt bỏ lá heo úa rồi mang đi rửa sạch. Tất cả nguyên liệu đều để cho ráo nước. Bước 2. Bóc vỏ tỏi, thái sợi nhỏ. Bỏ cuống ớt, thái chỉ. Cắt hẹ thành từng khúc dài khoảng 2 cm. Bước 3. Chuẩn bị một tô vừa, pha vào 3 muỗng canh đường, 2 muỗng nhỏ muối, 1 muỗng giấm và 4 muỗng canh nước lọc, khuấy đều để đường tan. Khi nếm thấy có vị chua chua ngọt ngọt là được nha. Bước 4. Cách trộn dưa giá. Cho cà rốt, hẹ, giá vào một thau lớn và trộn đều với nhau. Sau đó, cho hỗn hợp giá, hẹ và cà rốt vào hũ thủy tinh sạch. Rưới từ từ hỗn hợp nước giấm pha vào. Bước 5. Dùng tay nhận dưa giá xuống và để nước giấm ngập qua. Nếu hỗn hợp nước giấm chưa đủ để ngập mặt giá, bạn có thể pha thêm ít nước lọc vào. Đậy kín nắp, để nơi thoáng mát, khoảng 1 ngày là có thể dùng được. Khi đã làm xong hũ dưa giá, bạn có thể dùng ăn kèm với thịt kho tàu, chả lụa, giò thủ, thịt nguội hoặc ăn không đều được để chống ngán. Cách bảo quản dưa giá được lâu. Dưa giá sau khi đã để 1 ngày, bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh để dùng dần. Dưa giá sau khi ăn còn dư không nên cho lại vào hũ vì sẽ gây mốc và hư cả hũ dưa giá. Nếu để giá ở ngoài thì đặt ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Chúc các bạn thành công với cách làm dưa giá ngon ngày Tết nhé!